Theo thông lệ thì cứ đến Giáng sinh, nhà sáng tạo Mai Spala, chủ nhân của những album nhạc Jingle Cats, lại giới thiệu đến công chúng giọng hát của những chú mèo với giai điệu dễ thương. Năm nay ca khúc được yêu thích là Silent Night được ghi lại trong đĩa DVD với độ phân giải cao hơn những năm trước. Mùa Giáng sinh sẽ không hoàn hảo nếu không có một đĩa nhạc mới từ ban nhạc đồng dao mèo Jingle Cats. Lần đầu tiên ban nhạc thu âm theo lối mèo mèo trên nền nhạc của ca khúc Giáng sinh nổi tiếng Jingle Bells là vào năm 1992. Năm nay, ông bầu Mai Spala của Jingle Cats đã quay trở lại cùng với một sản phẩm âm nhạc có độ phân giải cao và âm thanh tốt hơn. Spala đã giúp cho các album cũ trở nên chuyên nghiệp hơn cùng với những phết hình mới toanh đúng vào dịp Giáng sinh. Spala có ý tưởng về bát nhạc đồng dao Jingle Cats khi con mèo của ông là Cheese Pop kêu meo meo trong phòng thu âm nơi Spala đang thu âm một ca khúc Jingle Bells. Tiếng meo meo của chú mèo Cheese Pop đã hòa cùng với giai điệu của bài hát và chính điều này mang đến cho Spala ý tưởng cho các chú mèo của anh hát theo nhạc. Ngay sau đó, đĩa CD Merry Christmas của bát nhạc đồng dao mèo Jingle Cats đã được đứng trong bảng xếp hạng âm nhạc của Mỹ. Trong đĩa đơn này, ca khúc được cover lại bao gồm O Come O Ye Faithful và Silent Night. Một trong những cảnh nền yêu thích của tôi cho đĩa DVD của Jingle Cats là những chú mèo đang hát bài Silent Night. Đây là một trong những video Jingle Cats mà tôi yêu thích bởi những chú mèo rất tuyệt và chúng hát ngay trước ống kính ghi hình. Thực sự là đáng yêu. Ca khúc Merry Christmas hay Mèo hát nhạc Giáng sinh đã trở thành một trong những album được yêu cầu nhiều nhất ở các đài truyền thanh trên khắp nước Mỹ thời điểm đó. Và là hy vọng năm sau ông có thể cho ra đời một album với các ca sĩ mèo bằng phiên bản 3D. Và là đã nuôi ý định này 2 năm trước và đã bắt tay vào triển khai kế hoạch đó.